Hai anh em và chào mừng em đã quay trở lại với channel của mình. Video này và mấy video tiếp theo trong tuần này mình sẽ làm về một vài con cũ, nhưng sẽ ưu tiên hết những con mình thường hay dùng để làm video cho anh em trước. Cứ đừng vậy ha. Đầu tiên thì là về con mà mấy video đi map mình hay dùng là Kanak. Ok, vào video thôi. Kanak là nhân vật pháp sư thuộc lớp thần bí. Anh hùng này đã được rework lại không gần cũng không xa, chính xác là ở season 42. Anh đảm nhiệm vai trò sát thương chính của đội. Lối chơi của Kanak xoay quanh việc tạo lời nguyền lên mục tiêu cũng như lây lan dịch bệnh này sang những kẻ địch xung quanh chúng, gây sát thương chuỗi và làm sát thương diễn ra liên tục không ngắt quãng. Về mặt ưu điểm, đầu tiên là về lối chơi của Kanak khá đơn giản khi anh em newbie muốn tiếp cận. Anh không yêu cầu quá nhiều kỹ năng xếp đội hình vì đường nào anh cũng bắt cả, và lối lên trang bị vật phẩm của Kanak cũng khá đơn giản, không rườm rà. Thứ hai, Kanak có khả năng gây sát thương nhanh liên tục, giúp anh duy trì kích hoạt được vài hiệu ứng khỏe hơn so với những anh hùng khác, giúp người chơi có thể vượt qua nhiều content khó trong game. Thứ ba, lời nguyền của Kanak khá đặc biệt khi có thể kích hoạt và mục tiêu không thể tránh, giúp counter được những chỉ số né mà không phải sợ hụt, cũng như sát thương đầu ra của mỗi lời nguyền đều và ổn định. Cái đấy là nhược điểm. Tuy anh có khả năng lây lan sát thương đến các mục tiêu khác, nhưng những mục tiêu ở xa hoặc quá nhiều mục tiêu chặn mục tiêu chính sẽ khiến anh mất nhiều thời gian để dịch bệnh có thể tiếp cận. Giống như khi mà cách ly thì bệnh nó sẽ khó tới hơn á. Kanak không có quá nhiều nhược điểm đặc trưng, nên hiện tại đây là nhược điểm duy nhất mà mình có thể thấy và vẫn có thể giải quyết tạm thời, hoặc sẽ có nhiều cách khắc phục trong tương lai. Nhìn chung thì Kanak đã hoàn thành tốt vai trò của mình khi được rework lại. Anh em newbie có thể cân nhắc và nâng cấp anh lên sớm nhất để có thể chinh phục được các content trong game một cách dễ dàng hơn. Phần này mình sẽ nói qua về kỹ năng và các thông tin khác. Anh em nghe không rõ có thể vào game để đọc lại ha. Đầu tiên là về đòn tấn công cơ bản. Kanak gây sát thương đơn mục tiêu với tầm đánh phạm vi 7x7 ô xung quanh bản thân. Kỹ năng xé tan linh hồn, trao lời nguyền không thể né cho một mục tiêu và gây sát thương phép bằng lực phép cho toàn bộ kẻ địch sở hữu lời nguyền. Một lần dùng kỹ năng sẽ trao một lời nguyền lên mục tiêu đó. Đối với một mục tiêu, lời nguyền sẽ cộng dồn số lượng, và ngoại trừ lời nguyền đầu tiên, các lời nguyền sau đó sẽ chỉ gây 40% sát thương phép và tối đa là 5 lời nguyền đối với một mục tiêu. Ví dụ đây, anh em có 100 phép, khi đầy mana sẽ tạo một lời nguyền và gây 100 phép lên mục tiêu. Sau khi đầy mana tiếp, tạo thêm một lời nguyền nữa lên mục tiêu và gây 100 phép kèm 40% sát thương là 40 phép lên mục tiêu đó nữa. Rồi cứ tăng đều lên, max là 5 lời nguyền. Mình nói hình dung vậy thôi, chứ hiểu hay không này mình cũng biết ha. Lên level 4, khi tiêu diệt địch sở hữu lời nguyền, 4 lời nguyền sẽ truyền cho kẻ địch gần nhất. Level 8, sát thương của kẻ địch có lời nguyền sẽ giảm 30% đối với riêng Kanak. Năng lực thức tỉnh. Thứ nhất, tàn dư linh hồn. Khi dùng skill cho địch đang có lời nguyền, tạo thêm một lời nguyền cho hai kẻ địch gần nhất. Năng lực thức tỉnh thứ hai là lời nguyền linh hồn. Sát thương phép của những lời nguyền thứ hai trở đi sẽ tăng thành 70% thay vì 40%. Số lượng lời nguyền cũng sẽ tăng từ 5 cái thành 8 cái. Nhưng khi địch tử trận sẽ không còn truyền lời nguyền nữa, nghĩa là anh em sẽ mất cái năng lực tiềm ẩn của level 4 ha. Giờ thì mình sẽ nói về lối chơi, trang bị và đội hình của Kanak. Ở đây mình sẽ chỉ cho anh em những build mà mình hay dùng đối với hai năng lực thức tỉnh. Trước hết thì mình sẽ chọn sơ qua về bảo cụ. Khá không nấm vì hiện tại chưa có bảo cụ đặc biệt nào thuộc lớp thần bí và giúp anh em gia tăng được lượng sát thương cả. Hai bảo cụ hiện tại có chủ yếu để buff là chính, ngoại trừ bảo cụ đặc biệt. Thật ra tất cả các bảo cụ hiếm đổ xuống thì con nào xài cũng được, chủ yếu là cái nào tối ưu hơn thôi. Ở đây thì mình sẽ có một lựa chọn, thật sự là mình sẽ ưu tiên hơi quá, đó là búa trừng phạt. Như mình có nói ở trước đó thì Kanak là một nhân vật có thể gây sát thương nhanh liên tục, ít ngắt quãng, nên hiệu ứng hồi máu của búa trừng phạt sẽ kích hoạt liên tục giống như spam hồi máu á. Các lựa chọn khác vẫn sẽ ok nếu nó có cấp sao cao hơn cũng như anh em thích hơn thì không thành vấn đề. Giờ thì mình sẽ nói qua về việc lựa chọn trang sức. Mình cũng đã nói đây là một trong những tướng dễ chơi, mặc dù đọc skill hơi rối nên việc chọn trang sức vô cùng dễ dàng. Hai bộ cơ bản mà Kanak có thể sử dụng là 5 thép để giúp anh em khỏe hơn khi đi những chế độ hạn chế về tài nguyên như PvE hay là PvP. Vì những chế độ này sẽ chủ yếu cần Kanak sao cao sớm, nên em nó sẽ cần phải solo đầu game, mà đầu game máu mỏng sẽ khá ngộp thở ha. Cái đấy là bộ 5 sắc bén. Bộ này sẽ được đẩy lượng sát thương của anh em lên khá cao, giúp cho Kanak hoàn thành được vai trò sát thương chủ lực tốt hơn, nhưng sẽ cần phải có nhiều tài nguyên ở trong trận đấu hơn để có thể build thêm tank đỡ đạn. Đối với hai lựa chọn trang sức này, anh em cũng có thể mix cả hai lại với nhau nếu anh em thiếu tài nguyên, hoặc mix thêm hai gió để lấy thêm tốc độ tấn công vào hai bộ này đều được. Dây chuyền anh em chọn dòng phép và nhờ anh em lấy dòng tốc độ tấn công giúp mình. Ôn, vòng và khuyên tai anh em cân bằng giữa lực phòng thủ vật lý và lực phòng thủ phép. Đối với bộ sắc bén, anh em có thể cân nhắc đổi ôn và khuyên tai qua dòng sát thương chí mạng phép, hoặc như cũ thì đều ok cả. Các dòng phụ vẫn sẽ ưu tiên hai dòng lực phòng thủ, ít nhất và tối thiểu là 1000 lực phòng thủ đối với mỗi loại. Sau đó là các dòng liên quan đến lực phép và cuối cùng là dòng tốc độ tấn công. Cuối cùng là về phần cổ vật, tái đàn cũng như lựa chọn đội hình. Đối với tất cả các chế độ thì lựa chọn hàng đầu sẽ là năng lực thức tỉnh thứ nhất, tàn dư linh hồn. Đội hình thì nó cũng phụ thuộc vào chế độ cũng như style của anh em thôi. Phần PvE thì nhiều video mình cũng làm rồi. Team trick, tế đàn 15 rèn 10 máu, cổ vật gậy phép thuật cổ đại, linh dược gây tê, không được khá giả thì có thể đổi
đổi thành kiếm bấy máu. Còn cuối cùng thì tùy vào tài sản anh em có thì có thể chọn những lựa chọn này. Ưu tiên sẽ là tốc độ tấn công, sau đó mới đến lực phép, trang bị cung, gậy, giáp. Thích mix sao thì mix. Ưu tiên những dòng liên quan đến mana để có thể spam skill liên tục vì mana cần của Karnak khá là ít. Mình sẽ ưu tiên Looney trước vì em này buff phép khá đơn giản. Thế Linh thì sẽ nhìn hơn Mano về phần buff lực phép, tuy nhiên sẽ cần phải mất thời gian tấn công thường để lấy mana. Mano thì hồi máu nhưng mà cũng không đáng kể, nên mình sẽ ưu tiên hai cái kia hơn ha. Mình thì mình không dùng Karnak để đi PvP nhiều nên mình xin phép không nói sâu. Một cái build khác mình dùng trong PV4 là Karnak uy hiếp. Cái này thì vẫn có nhiều con đảm nhiệm được vai trò này tốt hơn, nhưng mà mình sẽ xài Karnak để đổi mới ha. Karnak anh em lên cho mình 5 uy hiếp. Bảo cụ có thể chọn giữa búa trường vạp, đại kiếm miền trung hoặc là dây chuyền răng hàm. Onin và dòng uy hiếp đơn giản vậy thôi. Hầu hết tất cả các build mình nói sẽ là năng lực thức tỉnh 1, năng lực thức tỉnh thứ 2 thì sẽ chuyên để đánh boss hơn, như tháp thử thách hay trong Kenneth. Nói chung thì cưa năng lực thức tỉnh 1 cho nhanh. Sao? Hy vọng nó sẽ giúp ích cho anh em ít nhiều khi sử dụng anh hùng này. Nếu anh em có bất kỳ câu hỏi hay muốn tâm sự thì cứ comment xuống bên dưới cho mình ha. Cho mình xin một like và một sub. Hẹn gặp lại anh em vào video tiếp theo. Bye.